Want to welcome you and thank you for joining our Wednesday evening service here at First United Hmong Alliance Church in Denver, Colorado. One a few announcements before we begin. In 2021, thầu cọ mong sơn gió mua cho cọ y mong bê chào lợi e thọ hai bê chào chúa lên từ cả bê ba gió theo cả bê số lên từ understand is tao hai tiệt không nói cả bê lòng tao lý chia. Worship services are now moved to 10 a.m. to 11:30. We hope to see you just a little bit earlier, so please mark this on your calendar and please share this with others. This coming Sunday will be the first Sunday that we are meeting back in person. Lu y leven ti pe lu chong apan ngo y yo ya thau jo pe ta ka mo ke shinji nya ta ho to che e tha chau pe ja chu chuo zlen zu to gong te shi tha chau pe ja chu chuo o chi feel good la shi mo sick la shi mo kha tho ka ne ha nya che ta thia na me ya thong gu hu ka pe chon zu gong te da khana ko pa de pe chon zu ku shi sa to ke pe he van chu te shi pe ha feel chi good ta apelu week na ke tha ka pe chon zu nya che e apelu tan de. And we want to remind that all members and guests who are not feeling well, they must be symptom-free from any sort of sicknesses for 14 days before they're allowed back to church. Weekend to temperature lan jua pe cholen su ta hao te pe mo kya chuan zo te da cholen su tu to ten shi one day lan ga ta lu to che. As you come to church this weekend, there will be several new things happening. Every person who arrives at church will be given a temperature test and will also be given hand sanitizer to use before they enter into the sanctuary. This is a preventative measure that we are going to be utilizing to help protect our members and also our guests who may be coming and joining. Youth take a single adult. Hãy taka ke pe hewan chu nya lu 11 pe lo yo mo le kick-off events. This is yon jong hãy mask te social distancing yin yo chu tao wo de li zai jai. Te na chu tao pu de pe. The Alliance Youth and Single Adult Ministry will be hosting 2021 kick-off events after services this weekend. Mask and social distancing will still be required for all in attendance. Ta hai de pe ja ne je te ji je chuan the bao hai de kick-off event mask social distancing New Year's party the church meeting Kusa hai khar pe cha chua hai tia lu xiong tu sao la e ku thau pe cha chua chulen su chao da ne cha ke lu da ne cha ke pa chu seng de ke fi nia o wang chu te tu nya thau pan jeng e lu xiong na cha ya nyo kan gao de pe chulen su do la pe chu tu yo e pe ching chua chao da le pe lu ha pia e thau kho pe cha chua da ne te ke kong te ne da cha ke pa. We want to thank you for your continued support and your donations in this year. Even in this difficult and trying year, you have been faithful and we applaud you for that. Once again, we would like to thank you for all you have done for our members, our friends and guests, for your financial contributions, and also for your commitment to the local church. Mona long the zoke go pe encourage the iling. It's a bit ship or not how to che, a bit more opportunity dollar but inject more, a bit of more technology, be more YouTube law, Facebook law, a bit of gong, so a bit in the iling isha. A bit quaga via delusion to your soul, it's a new bolilla bitching chuaka. Talk your tablet download, encourage beko you clear bay, mona. Choosing that's a shinji, it's a pong you ka pitch so George, it's a king. Yana betel mobile a gate, feet a yard and the bait to cheese a guitar.
luôn bây giờ chap lâu. Amen. Lưu xong này bây cỡ through pound đỡ ban lưu là chỉ Proverbs tao yếu là ya dĩ lưu lì là. Thế chỉ vì tên nụ nó là chỉ mong nó yếu ya last time của những gì này đó lưu xong áp hành hình gạo của sa mua ít có special message thơ tập bây những chung lên sự tu khía cho hàm lại chung gạo. This is going to be the last message of 2020, and because of that, I would like to give you an encouraging message from Hebrews chapter 10, verses 19 through 25. The letter of Hebrews was written to a group of first-century Jewish Christians who were in danger of giving up. It was a hard time for Jewish Christians. Many of them had been persecuted. Many of them had been physically assaulted. Some of them had been ridiculed because of their faith, and some of them had been thrown in prison because of their faith. Pon de hemblai do shao la tsơ cho jing van chỉ nhớ đó the first century. Là ta ta sa hay tiền chơi cho kinh chính nhớ thao lệ. Cho kinh chính đâu chỉ cho thao lệ. Cho kinh chính bên nô đâu thua đâu chủ đông go. Bây giờ cũng mua cho kinh chính cho bảo chế. And many of these Christians, in the face of their adversity, had to accept all that would also come with the Christian faith. Là tôi chỉ share hay tiền, giờ cô lên chính văn chữ là cô tôi tại chua ya, ôi ya, đâu cho kinh chính. Cho kinh chính bù thì cô cho kế chơi đi. Cho kinh chính bù của văn chữ từ mình nhọ. Cho kinh chính bù thì cô mua cho kế kia share, cho kế bảo số thế chơi để ya tận đây. Thế chỉ cho kinh chính cô gì đó kế cho nhỉ, kế qua kinh chua, chứ sinh cho kế đó thua. It's a yelling đó. Giờ thấy cho thế là tao sau trang đó muốn tao chọn chính nhớ tao lúc rong đó, gọi là chỉ số cho chơi cho kinh chính, thế chỉ gọi là sở tua kho nhớ tao là luôn nên. Tí giờ lấy cái lúc xưa ta xin nói là lúc xong ta xin nói đào rồi bây giờ người ta văn chữ giờ có lúc bây ở luôn, giờ lúc xong là bây giờ chỉ cái gì ở luôn. Tua bây lúc tua bây giờ bây tụ phong như bây tụ chỉ chua, tao cho bây giờ ở văn chữ có nhớ khá từ. Chơi rong nó cũng một thị, và đã chơi rong nó cũng đã khá thị, muốn chính. Atheist là sự chính chính văn chữ lên là bây giờ nó cũng ổn lên đó. Atheist là cho thấy cho sau đó chọn chính nhớ cho lúc rong đó của hai đứa mà nó chỉ so cho chính, chỉ so thị cho kinh chính. Vì thế văn chữ tao chơi bé thế văn chữ tao chỉnh bé tự cho nó nó là. Ấy có thể của chính chúa cho xia, cho kinh chính li của pin hai đứa bé chỉ tao cho lu hai đứa bé ở chính chỉ cái cho nhỉ. Thế thì cho kinh chính cho lu đứa bé thì thọ bên chỉ cái cho nhỉ là,有mỗi từ多bé在的，有mỗi từ ba thế cho bé cho hậu cái. Ấy giờ lên đó, cụ thể là sao nhỉ? Văn chữ cho lũ nhớ được bé, mà nó nhớ được hàm lại trong cổng ngay cổ chua, một sang cái này của chí. Ấy chỉ có mấy nhỉ? Lo lũ English, chỉ có mấy nhỉ? Lo lũ mong tất cả để bé cho lên sự tu. Hebrews chapter 10 verses 19 through 25. Therefore, brothers, since we have confidence to enter the holy place by the blood of Jesus, by the new and living way that he has opened for us through the curtain, that is, through his flesh, and since we have a great priest over the house of God, let us draw near with a true heart and full assurance of faith, with our hearts sprinkled clean from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Let us hold fast to the confession of our hope without wavering, for he who promises is faithful. And let us consider how to stir up one another to love and do good works, not neglecting to meet together as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more you see the day draw near. Của những mình nhìn pi nhớ năng cái này pi một cho này cái plau thế này của chi cho pi phong đỡ vang là của mong. Thế ở pi kia hay tiệt pi kia shit đó pi yếu chủ mua xiêm bùa chỉ sao cho chơi. Đó khỏi pi bao chính hay tiệt vang chữ yên nhiều ở trở lại vang chữ tê lo lu cho chơi. Bây giờ chủ ở tí rong xua sai bây giờ ở lý giải ít tụ theo chơi tàu ít tụ lu ra có ít tụ chơi lu ít tụ theo ở rong tàu ít tụ sau đây giờ chủ tổ ở game long lu khoác kia chỉ cho chơi ý giả lý mua cái lệnh tàu cho chơi lợ này bố lệnh bao hay tiền tư giờ cho nu ở Giêsu đó cả lo giờ lên đó bây giờ hai giờ chủ This is the author's encouragement to the people facing critical and also hard times. The author urges them to hold fast, to strive together, to go towards maturity, to seize the hope that is set before them. Tôi sau hàm lại mà nên chơi cho anh hay để chơi sẽ nhuộm bảo lý cha là nên chơi sẽ khó tôi cho kinh doanh chỉ sao cho chơi.
nên yêu chun thiê là xin chờ cho cái lo maturity nằm mình nhau đó có thể cố lên. He reminds them of this one basic truth. They must not turn their eyes off of Christ. Nếu thở được lời hay tiệt, nếu ở lúc họ mua, nếu chỉ sau một tí đợi tu Chúa Giêsu kể tỏ. Chính tiệt, thà bé sai luôn tiệt tê, thà bé mua bé lúc họ một tí đó luôn tiệt tê nó kể nhiều xe, kể sáu xe, kể cho nhẹ, hoặc là bé nhiều xe, tu shop phong đời ham lại thì hay được lời hay tiệt, chỉ sáu sai luôn tiệt tê, chỉ sáu sai tê kể nhiều xe, chỉ sáu sai khó về cầu Chúa, chỉ sáu sai kể cho nhẹ, sai giống Giêsu kể tỏ. It is not inward strength. It is not how long we can humanly or through our strength endure, but it is how much we run to God in the midst of our struggle. Chỉ là có mua rõ, chỉ là có mua bình sự yếu tí tao kể cho nhé. Thế thì tu sau nữa hay tiệt, có bộ kia gia khang một văn chữ, nhung văn chữ. Văn chữ lúc rõ yếu chơi tao có, văn chữ lúc bình sự yếu chơi tao có, văn chữ cho cái tí thái yếu ba tao có, tao con gì cho cái cho nhé. The primary exhortation in this appeal to the believers is simply endurance. Luôn dễ lù chú sinh tập bê cỡ mà nó để lý tù sau hàm lại này ya có thơ dẫn trình có là thơ wa xiên đấy endurance nằm ya. Cũng muốn khai đập bê để thọ của chính tu lùa nằm mà cú sĩ sinh tham gia track nằm ya sĩ sinh tại high school. Nó cú ní cú chế tu nhẹ kiên đen đấy thế là cú nhẹ kia ít play cái chính nằm ya. Thầu cú tu coach là chỉ tu kia cú hai cú kiên đen đấy nằm mà cú cho cú kia chỉ tao li này ya. Cú chỉ cho kiên đen đấy cú cho kia tiếp play cái chính sự nó lại. Endurance vậy ya, 我被挫烂时也被只小被引去走我，也被只走现代，特别被中国的 experiences， 我的被么给你些，也被只走现代。In my younger high school days, I ran track and I ran the 100, but I always hated running the mile distance because I was really bad. I hated endurance running. But you see, it's only by running endurances that you get better at endurances. And in the very same manner, it is only in your suffering and in your sorrow and in your hardship that helps develop you to have a greater endurance in regards to spiritual disciplines, but also in regards to spiritual hardships. In the same way, Abraham patiently endured. Abraham, là Abraham, 我先得到，那来，那么样，Moses 我先得到，那来，去生耶稣嘅道，我先得到，那来。Bé bỏ hai ta Abraham một sẽ theo văn chữ là sự Giêsu cái đó lần chỉ cái cho nhẹ temptation lần chỉ cái tên chủ là sự tên là phải ta là opposition thế sự tại hiện tại là shine trong văn chữ lúc họ pia văn chữ tôi cho lúc ta là spiritual leaders did not turn away, they looked to Christ beyond their hardship. Cũng một hai đứa bé dẫn trình mà nó hai tiệt chạy ya lúc sẽ nhua tạm bảo chỉ có chỉ cho cái cho nhẹ là shine trong văn chữ. Chua tu, 我也偷家错多莫名嘛，错多万句时，了因有就到给咱呢，这里有时到了路些，是了不路万句得里，了早给抽，了是早给害。努那那么样，觉得古只啥道，努那觉得古啥个种给但是呢，努那觉得古只不干还得里想阿盘那个一小路是富路，有种里家路，但是古莫还得被热少呢得里想阿盘那个，只啥找这，我现在真。我现在到，我现在至少做见证。咁我喺度俾佢哋睇龍姐路，都少行來曬，佢哋俾有路鬧喺度。有人證翻住，老母自己解釋，還是老母自己解釋。有人行來從個做唔成嘅，能夠翻住做路，佢哋俾係啲俾冇個 confidence，還是俾冇做嘅用家到翻住路。Temple là sự văn chương họ chơi nhau the holy place nằm nhà văn chương họ chơi đâu hú về đó văn chương đó thua sợ nó khâu lại thế này chẳng trả lần rồi bé lại em biết cho cái văn chương chỉ số thì biết một gì là em thấy việc lên đó có thể có thể là một cái opportunity đó là một chùa văn chương tập bên dưới cho cái nhiều xe bên một opportunity đó là tay thế thọ văn chương thọ có thể cũng chỉ cái cho nhẹ em văn chương cho lúc khai để bé hệ để bên một cái ability to come with gratitude là một thứ chịu bận nó siêu ở trâu nằm nhà lúc xong là chơi từ mua là lúa trâu chơi từ mua là lúa khổ văn chữ thế thì đó tuần trình văn chữ là xóa nút xóa mò xóa rồi bay ô ba bay yêu chữ cá chữ khổ văn chữ theo văn chữ cho we have gratitude and we have sincerity because we know and believe that God has done this for us.
bên mua lúc xia ở bên trên tàu vạn chữ thế bên khó vạn chữ vì ní qua tay nhận được đó có thế cũ lại giờ lên đó chỉ sao kia chỉ sao trái chỉ sao nhiều xia có cho kinh doanh tới chợ đó có lại giờ lên đó chỉ sao quit nằm giờ là cũng bên hải lo là mình cả được bây giờ chỉ là chùa vạn chữ nó lúc xia đó bao nó cho cái dùng xia thế cho cái khó vạn chữ vì nó cho cái lúc đó đi ham lại trong cổng cái của chùa trong cái nó có auto khai được bây lại thế sử dụng giờ lúc chính kinh của sẽ khai được bây mà nó nhớ cho họ ngày này của bây một đòn ngày này của bao vạn chữ lúc thế lịch khai nó được bây nhớ cho ham lại trong này của bây let us hold fast to the confession of hope without wavering for he who promises is faithful thế ở bây kia hay để bây chia sẻ cho bây yếu chủ mua xiêm bố chỉ sao cho chơi đó khỏi bây bao tranh hay để vạn chữ yên yếu ở đời lý vạn chữ tây lục cho chơi nếu mà hay đó có thể cũ hay để ya ở cái khờ ya ở con búa ya ở con chơi chấp lợi như vạn chữ còn đó chỉ sao cho chơi nó lại là mấy giờ giờ luôn để tây yếu có giờ nhẹ giờ yếu chỉ mua giờ cho nhẹ bảo tư là vạn chữ tây lục khi hay để chỉ sao cho chơi cho kinh doanh bây giờ chủ mua xia đó ya ở bên chơi chấp lợi hold fast to the confession of our faith thầu in dòng trong cái tên lệnh giờ tôi chỉ cái đó nữa cái tên là giờ kia thế giờ tua cái dùng danh văn chữ ấy nú nó thôi giờ kia thế giờ tua thế thế là lại chỉ sao cho chơi. The Bible makes it centrally clear to us Christians are to live a life that is worthy of the gospel. Văn chữ lúc khai chính hay để bây giờ chúng ta ôn lên cái chỉ nhỏ ya bây giờ giải cho kinh doanh lại văn chữ lúc khai để thọ ya bây giờ lu thế là chỉ ya bây kinh doanh văn chữ bây lúc hắn giao tư giải giao tư chỉ cái đó rồi ya văn chữ là nó yếu ya tuân giang giang thiết nó lại nó mới for he who promises is faithful. Văn chữ cho lu hay để ni yên yếu chữ cho bây giờ ni yên đó bây nhau ni yếu lu bây ni yếu chớ bây ni yếu ba bây chữ sinh ni yếu tổ bây một cho nu cơ et bây giờ chú cho hay được cho kinh doanh chỉ vì cú rong et cú thế là tàu rong thế chỉ cho kinh doanh vì văn chú rong thảo lại bây thế là tàu trái ya rong cú thế là mua hay được bây hay tiệt cho kinh doanh có được cú tàu bây chỉ sao mua cho chơi nu nó chú sinh cú mua khăn nó lỗ ya cơ cho bây cơ mà nó nhưng làm lại trong cổng ngay hình có plow thế ngay hình của chi văn chú cho lưu ninh nhịn nó let us consider how to stir one another up to love and good works not neglecting to meet together as some are in the habit of, but encouraging one another all the more as you see the day draw near. Bây giờ chủ tí rong hiểu sai bây giờ ô lý cả ý tụ thế là chờ tới ý lu rõ, còn ý tụ chờ lu ý tụ theo ô rong tới ý tụ. Sau đó yêu chủ tổ ô cái mông lu khoa khế chủ sao cho chơi, ý ya lấy mua cái lệnh tư cho chơi lại. Này bố lệnh bao hay tiệt tư ya cho nu ở Giêsu đã cả lo. giờ lần nữa bây giờ hai ya yếu chủ giờ lưu ý tụ rong đua hành văn chữ giờ lúc kia là bây hay để chọn riêng văn chữ bây mua ý ya responsibility là chơi ý lệnh tới ý lệnh nếu hai để bây hay để có thể cú yếu chủ xa hay để cú yếu ở đây cú thể là chơi tàu cú tập phong như cú yếu ở đây cú thể là chơi tàu cú chịu chua cú yếu ở đây cú thể là chơi tàu cú chơi nền có thể cú cho cái xa yếu hai để chơi nhôm bỏ đây là bây mua Lucia xa là chơi xa là ba xa là kia trong một rong đời tụ thế chỉ ta là nếu văn chữ lúc khai minh thế chính là bây hay tiệt cả bây chỉ sao cho chơi game long văn chữ lu chữ sinh luôn để nó nhiều càng cao cái chân nhẹ là chỉ bây số lên số tu bây sắm long lì bây sắm long ông bì ta bây lúc bây sắm long chết ta bây sắm long bây số thì cái lo gì thế chỉ văn chữ khai minh thế chính là bây hay tiệt bây giờ chủ chỉ sao cho chơi game long văn chữ lu là chỉ cái khó kia văn chữ lu thế là khen gì để muốn đào lên đào được cho kinh doanh chơi了chỉ sao小我领导sai tao lý cha, thầu tên mình tua, thầu cái chân nhẹ tua, thầu chỉ cái nhiều xe cái chó xe, cái lỡ cho cái châu chưa văn chữ là, lỡ cho cái châu long mua để tới là, tụi tao ya hay tua, tụi nó ya hay tua, số lên sử dụng chỉ đó lỡ ban gì, tua khó nó, chỉ cú khó nó, tua ô cái lo gì khó nó, chân chân có thể cú yêu cho chính pha, chỉ sao cho chơi cho kinh doanh. Chứ sinh chỉ sao cho chơi game long văn chữ lu vì để bên trên đó văn chữ lu ya ở long tàu thế chứ sinh sáu tàu nên Lucia lưu ya chú ya ở cái bên mua cái lo gì nu nó xứ ta xin nó xứ tới sửa ba chữ đó có có chữ chữ đó có thế chứ sinh có kia chữ đó có cho kinh doanh văn chữ lu khai bên thì kinh doanh Lucia tôi có lo sai là thế giờ lên đó có thể cụ yêu cho ôn lên cái chữ nhỏ ya ở văn chữ có lo thế thế
bây chỉ bao thì yêu nu nó bây chỉ bao thì yêu ta kỳ bây chỉ bao thì yêu cầu chung toàn đây li bây họ cỡ nhau được lúc Sunday thế chỉ bây bao thì yên yêu lọ sai lờ giờ lên đó có thể cụ yêu cho all learning sát cho là gì bao cho hay để văn chữ chứ sinh yêu lọ giờ lên nó chọn riêng ra cơ nhớ cho lúc chọn áp hành của yên ra bây yên nó nâng đầu lờ yên ngày văn là cũ bây yên nó cần cầu lên lờ thế chỉ cũng mua hay để bây tận đó rồi bây nó thế chỉ đó rồi bây chỉ shậu nhớ thọ có thể cụ learning bây nó sư phụ khai cần cầu lờ bây bao cần cầu lờ sư phụ thế chỉ bây chỉ在shậu giờ vì lên đó bây thế nên nó khai ra cũ tua vì hay để đào tụi yên cho kinh doanh đào tụi thiệt cái lo chuyện đào tụi chỉ thiệt văn chỉ cho lú lờ giờ nó cũng đã có một khai đó có theo cụ kinh doanh lúc chọn áp hành của tự yếu tua lờ lý xong toàn đây là sư bây tôi một cái họ pia bây tôi một cái sinh chi bây tôi một cái bề văn chính là rút tuổi chế chỉ so chỉ lúc xưa là excuse có mua lúc chạy một kia một ô lấy ya nè bây giờ thế chỉ lúc xong toàn đây nó chỉ bây lần thiệt văn chứ chỉ bây là khó văn chứ chỉ bây là nhỏ nên là văn chứ lúc xuân đây chứ sinh chỉ bây là cỡ văn chứ sao lúc thiệt chứ sao cho kinh doanh chế giờ lần đây chẳng chừng thằng các bạn chủ theo tôi nên lúc đó lúc rồi còn nay một cái opportunity là một là tao là sinh cái gì và chủ lúc họ phiền nhau thằng co thế cũng nên chứ sinh đó chẳng chỉ cái trò nhẹ là đó chẳng chỉ cái qua kinh doanh đó chẳng một cái tu sĩ thằng các bạn chủ theo tôi nên lúc đó lúc rồi chỉ sao cho kinh doanh chơi nên nuôi những bạn chủ cho lú nên nuôi cỡ bạn chủ cho lú yêu theo tôi co hoặc xuyên đấy đi到这个专业đi到这个牛第一位望住这个交流vì nó khai để nó tao tua sẵn nó khó lý muốn chọn chán chúa có thể cũ là có thể cũ thế là mua phình hay tao hay tiền tu chữ chỉ nhôm bảo lý cha là cũng yên chơi có cũng yên thế có chỉ chia chỉ tua là cũng mua cũng là nên phi tàn thọ đó có thọ cái望住sau tôi bây giờ lúc mà nó until we see each other nhớ đó lúc Sunday tận đây nhon giống hay để lúc Sunday tận nên là bây giờ mua cái sinh chí nhớ đó lúc tuổi chơi bây cái bây望住bi thọ cọ mong lợi thọ cái bây giờ chúng ba cần gió tua cần gió bây giờ thì mua cái bây望住thì mua khá opportunity là tao bỏ tiền chơi tiền mua giờ lần này cái bây giờ chúng cũng sẽ ok cái bây thọ望住ok cái bây thọ望住sau lúc chúng áp hành gạo giờ lần này cái bây cũng sẽ ok và lần tới tôiจะเช่งbây giờ cái cháu đó cái cái lu bây giờ khó có đó cái lu chỉ là lúc chúng là bây giờ chỉ cái cho nhện đau tụ là bây giờ khó có vì cáiตัวใครได้เป็นยันทำลายช่องก่อให้เตียก็ตื้อตัวสนลองเข้าลีก็จันช้าตอนจัวไปหูเลยก็ชัวร์จะไปจุ่มจีเลยยาวิลินเดไปทะเลมัว spiritual life ละชีจ่อเชียนฉันจุปลีว่าจุ่มนุกเกอวิไปเป้าเดจะไปเกี่ยถ้าจะไปตัวแล้วไปมุนจ่าขานก็ลุ้นดูจริงเชงทอก็ช่องนอไปมัวช่วยอย่าเพย์ช่วยอย่าจีจงช่วยว่าไปมัวเกี่ยเสียจอปอเจไปขังก็อย่าเชี่ยไปขังก็อย่าจงว่าก็จะมองจงthọ cái cho lũ mà nó khai tập bé cái bé cho我先得第一个做嘢，第一个鸟，个bé nên luôn thiệt là xin nên luôn chơi cái lòng văn cho lũ，thế cái văn cho lũ，个做lũ thế khó là lũ khó khai，giờ我猜到khai tập bé小，我lũ nên trở lại cái là lũ，giờ lên từ chữ bé thằng bé就去做 feed 個，錯lên số từ feed 個，去先bé就朋友用到bé share online，是到 YouTube，是 Facebook，他個要猜了lũ，但係lũ啲人講。ก็เลยชงเชียร์เอาผ่านกูอยู่ขอ new journey เลยจะเอาเกี่ยเชียร์ต่อก็จะกูรู้นึงไปรู้นึงไปอยู่เจ้าก็ไปอยู่มองไปเล่นฟีดก็ไปอยู่ขวก็ต่อตันทอไปรู้เชียร์ยังไปทะเลมัวไปจันเจงไปจับพงยืที่ชื่อเซงชัวเล่นสุดตัวหนอจานอฟีดที่จอดไปตุจีสุดกันต่อไปอยู่ก็เจ้าตัวเลยชงเอาผ่านเก่าจะยังยงบอลเลยจะอะไรไปยิงถึงวัดตองก็เจ้าไปยิงถึงขวก็ไปทะเลมัวเลยชงเอาผ่านเก่านอเศร้าthế bây giờ nó chọn bàn của y phi được có tí à thế cho bây giờ hậu cái kia bên cái bây giờ sầu ở tiến hành rong được có cái bây giờ bao có lù thế bây giờ sầu ở lên rong trở lại văn chỉ có giờ lù kia bây giờ nó bây giờ chỉ chua cho phong dư cho tụi anh ta bây sai phi thế cho để bây giờ chỉ cái tàu lên bề rong champ lại Amen. Thọ cái văn chỉ phòng của mình nên số lên stu cái này chỉ cái này cái nhân rong như này nhau để bây bên trên là chỉ nên nhau để bây lu rồi Denver Colorado thọ cái này số lên stu cùng bây cái bây văn chỉ nhau để hậu Denver Colorado First United Hmong Alliance Church bây thọ có mong chân gió God bless thọ văn chỉ phòng của mình nên số lên stu until we see each other again.